Cho các bạn, khi nhắc đến ngành công nghiệp không khói của Nhật Bản, chắc hẳn ai cũng biết đến thể loại phim nhập vai có diễn biến gay cấn nhưng kết cục không hề bất ngờ. Những nguyên tắc và chuẩn mực ngầm đã giúp ngành công nghiệp phim người lớn Nhật Bản trở nên nổi tiếng nhất thế giới, trị giá hàng tỷ USD. Ngành công nghiệp này hiện vẫn đang thu hút sự chú ý toàn cầu cũng như nhu cầu từ người xem địa phương. Những người hoạt động trong nghề bắt buộc phải tuân theo, nếu không sẽ lập tức bị đào thải và không còn chỗ đứng trong ngành. Chỉ nhìn chứ không được phép hưởng. Đầu tiên, những nhân viên phụ trách tuyển dụng casting diễn viên đóng phim không được phép có hành động thân mật, cử chỉ gần gũi với các ứng viên. Nói cách khác, họ chỉ được nhìn chứ không được phép động chạm. Trong quá trình quay phim, từ đạo diễn, nhiếp ảnh gia đến ekip hỗ trợ kỹ thuật đều phải kiểm soát nét mặt, duy trì cảm xúc bình thản, tự nhiên và tuyệt đối không được bình luận trêu chọc diễn viên. Đây được coi là một trong số những nguyên tắc bất thành văn quan trọng nhất trong ngành công nghiệp phim AV, bởi các diễn viên không thể thực hiện tốt vai diễn nếu có những hành động thiếu chuyên nghiệp. Bất kỳ người nào có ý đồ không hay sẽ bị cho thôi việc ngay lập tức. Tiếng ồn có khả năng gây nhiễu phòng quay cũng được giảm thiểu đến mức tối đa. Thường thì đạo diễn chỉ nói thành tiếng khi các cảnh quay chưa bắt đầu và đã kết thúc, còn trong quá trình đó, những người trong phòng sẽ giao tiếp với nhau bằng cách nhắn tin vào một màn hình gần máy quay. Đối với các diễn viên, khi họ cần đồ ăn, thức uống, họ sẽ ra hiệu theo hệ thống ký hiệu được quy định riêng, chứ không bao giờ được phép nói nếu không thực sự cần thiết. Phía bên ngoài phòng quay là một vài máy tính cá nhân dành cho các diễn viên sử dụng trong lúc chờ đợi. Dù ngồi cạnh nhau nhưng họ không bao giờ được tiếp xúc với nhau bằng bất kỳ hình thức nào. Tài sắc vẹn toàn. Để được trúng tuyển, các diễn viên phải đáp ứng đủ hai tiêu chí sắc và tài. Tuy nhiên, các yêu cầu về sắc thường phụ thuộc phần lớn vào gu của đạo diễn, vậy nên không có tiêu chuẩn nào cụ thể. Ngoài ngoại hình xinh đẹp, các diễn viên phải có giọng nói hay, thần thái tốt và đặc biệt là khả năng diễn xuất giỏi. Các nam diễn viên để được tuyển chọn sẽ phải trải qua bài kiểm tra thể lực kỹ càng. Phẩm chất đạo đức được đặt lên trên hết và họ không được phép tỏ thái độ sỗ sàng, bất lịch sự và thiếu tôn trọng bạn diễn. Trước khi vào đóng phim, các diễn viên thường sẽ phải lịch sự cúi chào nhau, và với những người mới, đó sẽ là lần đầu tiên họ gặp nhau nhưng chắc chắn cũng là lần cuối cùng. Họ cũng không được phép giữ liên lạc với nhau bằng bất cứ hình thức nào. Sức khỏe cũng là nguyên tắc rất quan trọng trong ngành, vì vậy các nam nữ diễn viên đều phải thường xuyên kiểm tra sức khỏe định kỳ hàng tháng để kịp thời điều trị nếu phát hiện bệnh lý. Tình trạng bắt nạt, ăn chặn và sự đào thải mạnh mẽ của nghề. Sự đào thải và khắc nghiệt của ngành là không thể chối bỏ. Những trường hợp ăn chặn, bóc lột hay tấn công tình dục vẫn thường xuyên xảy ra. Nhưng các nữ diễn viên buộc phải im lặng và vì muốn yên ổn, họ thừa biết nếu họ lên tiếng, hợp đồng sẽ bị cắt và họ mất việc. Thời gian hoàng kim của nghề chỉ vẹn vẹn 3 năm, do vậy tỷ lệ đào thải trong ngành công nghiệp này vô cùng lớn. Không tính những trường hợp phải bỏ nghề do tàn phai nhan sắc, số lượng các nữ diễn viên đào thải do không cải thiện năng lực giường chiếu rất nhiều. Họ buộc phải chấp nhận quy luật đào thải của ngành vì chẳng khán giả nào muốn xem những tác phẩm thiếu sự sống động. Những nguyên tắc và chuẩn mực ngầm này mặc dù chưa được quy định rõ ràng trên văn bản hợp đồng, nhưng các hãng phim và các nhà sản xuất làm việc trong ngành đều coi đó là luật bất thành văn và phải tuân theo. Nó cũng phần nào thể hiện rõ nét phong cách chuyên nghiệp, kỷ luật và tính khắc nghiệt trong công việc của người Nhật. Mặc dù một số góc khuất vẫn còn hiện hữu, nhưng ngành phim AV đã mang lại cho Nhật Bản hàng tỷ USD mỗi năm và ước tính còn nhiều hơn nữa. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Mảnh Ghép Kiến Thức. Chúc các bạn có nhiều sức khỏe và niềm vui trong cuộc sống.